Tập 25. Không phải lão Hàm sao? Sao vậy? Thằng nhóc cậu mắt cao hơn đầu rồi à? Thấy ông đây thất thế, cũng không chào một tiếng. Là bác Hai à? Tôi chỉ lo đi nên không nhìn thấy. Chỉ là đi vòng quanh thôi. Sao? Lừa nhà ta tốt không? 2 tuổi, rất khỏe mạnh, có thể ra sức. Được rồi, đi đi. Góa phụ Dương không? Là đồng chí Lý Thúy Hoa, còn đang đợi cậu về nhà ăn cơm. Mẹ Tú Nhi, anh về rồi. Về rồi à, mệt lắm đúng không? Không mệt đây, đưa em. Đưa cái này cho em luôn. Mẹ Tú Nhi, từ lúc nhà ta được chia một con lừa lớn, anh đỡ tốn sức hơn nhiều. Sáng nay, sáng sớm anh đã đến Tây Sơn. 2 khay đậu phụ lớn đã bán sạch rồi. Nếu sau này cứ như vậy, cuộc sống của nhà ta sẽ tốt hơn nhiều. Xem anh vui mừng kìa. Uống nước đi, anh đừng quá sức. Tú Nhi tan học chưa? Vẫn chưa, sắp rồi. Tiểu Tú mau lên. Chào chú. Chào các con, tạm biệt chú. Bác Lộ Quân thật là oai phong. Tú Nhi tiếc là cha bạn chết rồi, nếu không cũng sẽ là đại anh hùng. Nhưng giáo viên nói rồi, cha bạn là liệt sĩ, cũng là anh hùng, bạn cũng vinh dự. Bạn còn nhớ cha bạn không? Mẹ mình nói mình còn nhỏ, cha đã theo đội ngũ đánh giặc rồi. Mẹ mình nói thật ra cha bây giờ của bạn mới là cha bạn, chính là người đi buôn chạy nạn. Nói bậy, cha mình là Dương Đại Ngũ, là nghĩa chủng quân, cũng là bác Lộ Quân. Mẹ bạn là người nói láo, mẹ bạn mới là người nói láo. Cha bạn chính là một kẻ đi buôn. Nếu không thì sao bây giờ bạn lại tên là Thẩm Tiểu Tú? Mình tên Dương Tiểu Tú. Bạn và mẹ bạn chính là kẻ nói láo. Đừng cãi nữa làm gì vậy Thẩm Tiểu Tú? Tiểu Tú, thật là không vội đợi Tú Nhi tan học rồi cùng ăn. Bây giờ thế đạo thật sự thay đổi rồi. Không ngờ con gái nhà nghèo cũng có thể đi học. Anh đừng mệt quá, cứ luôn nghĩ chạy xa để kiếm nhiều tiền. Nghe nói Sơn Tây bên kia rất loạn, có thổ phỉ. Anh phải cẩn thận. Không sao, bây giờ là thiên hạ của Đảng Cộng sản. Giặc đã sớm bị đánh chạy rồi. Còn lại mấy tên thổ phỉ cũng không sao. Hôm nay về gặp được Nghĩa Dũng Quân. Đúng rồi, gọi là bác Lộ Quân. Đúng là đội ngũ của người nghèo. Chúng ta người tốt lại còn lịch sự. Đừng nói hẹp. Người ta nhường anh đi trước còn đưa tay chào. Mẹ Tú Nhi, em nói xem, từ trước đến nay có người cầm súng nào đưa tay chào người dân không? Đều tại anh nhắc tới chuyện này làm gì?
lại khiến em đau lòng. Lại nhớ tới cha của Tú Nhi rồi đúng không? Không nhớ tới anh ấy. Anh ấy quá nhẫn tâm, nhớ tới làm gì? Không thể nói vậy được. Người ta đi đánh giặc là liệt sĩ, là anh hùng. Chúng ta cũng được vinh dự từ người ta, cho chúng ta đất trồng, còn chia một con lừa. Hay là chúng ta nghe ngóng, thử xem mộ của cha Tú Nhi ở đâu. Chúng ta đi đốt giấy cúng tế. Em đừng như vậy, anh không phải là người nhỏ nhen. Em chăm sóc anh là điều nên làm. Em nguyện ý chăm sóc anh. Đại ngũ nhẫn tâm nó đi theo đội ngũ. Nói đi là đi bỏ mặc mẹ con em và cha của anh ấy. Không quan tâm nữa, em đừng nói như vậy. Anh ấy cũng vì đánh giặc, vì người dân chúng ta. Em không hiểu đạo lý lớn. Em chỉ biết là lớn nhỏ nhà này không ai làm việc đồng áng. Anh ấy nói đi là đi. Lại đi nhiều năm như vậy, một bức thư cũng không có. Sau này cuối cùng cũng có thư. Nói anh ấy hy sinh rồi. Sau đó giặc cũng biết chuyện anh ấy làm bát lộ quân, tịch thu đất của nhà. Cha anh ấy vừa tức giận, vừa đổ bệnh, chưa tới mấy năm đã đi rồi. Mấy năm nay, nếu không phải anh đi sớm về tối, đi làm thuê bán đậu phụ, mẹ con em đã sớm chết rồi. Anh là ân nhân của nhà em. Em nói gì vậy? Lúc đầu nếu không phải em và chú nhà anh về từ cửa thôn, thì bây giờ anh đã sớm bị đóng băng rồi. Chú còn gả em cho anh, lại cho anh gia đình này, anh biết đủ rồi. Nhớ đến ân tình của nhà họ Dương, anh muốn đối tốt với em cả đời, báo đáp nhà họ Dương. Đều tại anh nhắc tới chuyện này làm gì? Hại em rơi nước mắt không có. Ha! Em xem cái này cho Tú Nhi. Con đi học rồi cũng ra dáng thiếu nữ rồi. Đừng để con bé mang đồ chắp vá nữa. Tới Tết anh cũng kéo cho em một bộ. Nhiều năm như vậy chưa thấy em mặc đồ mới bao giờ. Cực khổ cho em rồi. Anh chỉ nghĩ tới mẹ con em. Anh xem giày anh đi để giày mục luôn rồi. Anh không sao. Còn nhớ lúc đầu khi em và chú đưa anh về nhà, không phải anh còn đi chân không à, chạy nạn tới đây. Nếu em thật sự làm cho anh đôi giày mới, anh mà mang chắc không nỡ đi đường. Anh là bảo bối nhà em nhặt được. Anh tốt với em, tốt với Tú Nhi. Cha của Đại Ngũ cũng là anh đưa tiễn. Nếu Đại Ngũ trên trời linh thiêng, anh ấy cũng nhớ đến ân tình của anh. Không nhắc chuyện này nữa, lát nữa lại khiến em đau lòng. Cha. Sinh tử. Đến nhà rồi các anh em. Chúng tôi về nhà rồi. Về nhà rồi. Chia nhau ra ở đây thôi. Về nhà đi, về thăm hỏi chú thím. Ngày mai tôi đi thăm họ được, chúng ta về nhà được. Bác nói với con vài chuyện. Dương Tiểu Tú không phải tên của Dương Tiểu Tú. Tên là Thẩm Tiểu Tú, là con của người đàn bà ngoại tình. Biết chưa? Em trai đi mau, Dương Tiểu Tú không đúng. Bây giờ người ta đổi tên rồi là Thẩm Tiểu Tú. Mẹ của nó đi nhặt cho nó một người dượng. Dượng lại là kẻ đi buôn họ Thẩm.
Nên bây giờ người ta tên là Thẩm Tiểu Tú. Tôi tên Dương Tiểu Tú làm gì vậy? Cha tôi là anh hùng nghĩa dũng Quân Cúc. Mẹ mày là người ngoại tình. Nói không thì kẻ đi buôn kia từ đâu tới? Mẹ bạn mới là kẻ ngoại tình. Cha tôi là Dương Cúc đi đồ con hoang. Cha tôi là Dương Đại Ngũ là bác lộ quân. Bạn thả tôi ra. Mày là con quan, bạn mới là con quan, tôi đánh. Đánh hay lắm, tránh ra, đứng lên, đứng lên. Đừng đánh nhau. Đi cô bé đồ con quan. Bạn mới là con quan. Cha tôi là Dương Đại Ngũ là nghĩa dũng quân là bác lộ quân. Nhóc ranh cút. Cha tôi là Dương Đại Ngũ. Con gái đứng dậy. Con là Tú Nhi. Cha con tên Dương Đại Ngũ, chú biết cha con à? Con gái cha chính là cha con. Cha chính là Dương Đại Ngũ. Chú không phải cha con chết rồi. Tú Nhi về rồi. Tú Nhi mau đi xem cha mua gì cho con kìa. Ông đi đi, ông không phải cha tôi. Tú Nhi cha tôi tên Dương Đại Ngũ. Ông đi mau, ông không phải người nhà tôi. Tú Nhi, Tú Nhi. Tú Nhi con nói gì vậy? Ông đi đi, con làm gì vậy? Ông đi đi, con gái sao người con toàn đất vậy còn sao vậy? Nói mẹ nghe, mẹ đuổi ông ta đi đi. Sao mẹ lại tìm một kẻ đi buôn? Ông ta không phải cha con là Dương Đại Ngũ. Con nói gì Tú Nhi, con nói cái gì vậy? Mẹ không cần mặt mũi tìm một kẻ đi buôn. Mẹ là người ngoại tình. Con điên rồi à Tú Nhi? Mẹ ngoại tình 2 người bức chết ông nội con. Con nói bậy gì vậy? Sao con nói chuyện với mẹ như vậy Tú Nhi? Đại Ngũ. Đồ khốn. Anh đánh con gái tôi Cúc, tôi đánh chết anh Đại Ngũ. Tránh ra, mấy năm nay anh đi đâu tránh ra? Anh nghe em nói anh ấy là ân nhân nhà chúng ta. Cô mong tôi chết sớm đúng không? Anh không thể tránh ra. Mẹ Tú Nhi, anh Ngũ. Anh Ngũ khốn kiếp, tôi liều mạng với anh. Anh bình tĩnh đi, tránh ra cho tôi. Tôi liều mạng với anh Ngũ. Đừng. Mẹ tỉnh lại đi. Mẹ không thể đi mẹ. Mẹ tỉnh lại đi, đều tại tôi. Anh Đại Ngũ để giày trên ngựa của tôi. Tôi đi đổi giày cho anh ấy. Tôi không ngăn anh ấy, biết anh ấy về nhà rồi thì không có chuyện gì. Sao lại như vậy? Sau khi đồng chí Đại Ngũ tham gia nghĩa chủng quân thì không liên lạc với nhà nữa. Năm thứ 2 sau khi đi, chú Dương dẫn chị dâu Thúy Hoa đi làm ruộng. Đúng lúc gặp lão Hàm chạy nạn bị lạnh ngã bên đường, nên cứu về. Thấy anh ấy cũng thành thật, cũng không có việc gì, nên giữ lại nhà làm người lao động. Sau đó truyền đến tin tức đồng chí Đại Ngũ hy sinh, rồi chú Dương lo đến mức đổ bệnh. Trước khi chết cho lão Hàm vào cửa ở trễ. Anh lão Hàm rất tốt mấy năm nay. Tốt với Tiểu Tú, chị dâu Thúy Hoa, cả thôn ai cũng thấy được. Nhưng mà người dân tư tưởng vẫn bảo thủ. Có vài tin đồn bịa đặt nói xấu sau lưng. Lần này là Ngụy Bảo Trưởng địa chủ đó. Ông ta hận chúng ta chia gia súc của ông ta, hận bác lộ, hận nghĩa dũng quân. Mới đốc mấy đứa nhỏ không hiểu chuyện, đi bắt nạt Tiểu Tú để đồng chí Đại Ngũ nhìn thấy được. Đây chẳng phải là hiểu lầm sao? Tên khốn đó đâu đã bị bắt, bị nhốt rồi. Lần này là đội công tác chúng tôi làm không tốt, không điều tra kỹ càng chuyện đồng chí Đại Ngũ hy sinh, cũng không chăm sóc tốt cho gia đình người dân. Trong nhà anh lão Hàm và chị dâu còn người thân nào không? Lão Hàm chạy nạn tới nhà ở Quan Lý.
Không biết địa chỉ chính xác. Tôi đoán là cũng không có ai. Chị dâu Thúy Hoa có một mẹ già, một anh trai đã phái người đi đón rồi. Người nhà có yêu cầu gì phải cố gắng giải quyết, động viên xoa dịu họ. Sinh tử, đưa Tú Nhi đến nhà cậu, để chú và thím giúp đỡ trông nom. Được, đi đi. Dương Đại Ngũ. Vô Liêm Sĩ. Bọn giặc lan truyền tin đồn, báo chí quốc dân đảng cũng theo đó quấy rối, thấp hèn và đáng ghê tởm. Lữ đoàn trưởng, sự tình không phải như vậy. Đại Ngũ chỉ là ngộ sát, tôi hiểu cậu ấy. Trung Hiếu, Lưu Tân Uy và tất cả tiểu đoàn Tùng Sơn lấy mạng và chiến công để đảm bảo cho cậu ấy. Suy cho cùng cũng là 2 mạng người. Mẹ Tiểu Tú có thể là ngộ thương, nhưng lão Hàm thì sao? Tổng bộ đã ra nghị quyết. Cậu tự xem đi. Lữ bộ phái đội chấp pháp đi chấp hành. Vẫn nên giao cho Trung Hiếu xử lý. Cậu ấy sẽ không chấp nhận người khác động vào anh em chiến hữu của cậu ấy. Được. Tiểu đoàn trưởng sao rồi, xử phạt ra sao? Tiểu đoàn trưởng xử phạt ra sao? Không thể nào. Đây là ai quyết định? Có phải chính quỷ bàn không được? Tôi phải đi tìm anh ấy. Cậu ấy không đáng chết, anh quay lại. Tiểu đoàn trưởng quyết định này là sai lầm. Dương Đại Ngũ không đáng chết, cậu ấy không cố ý. Cậu ấy chỉ ngộ thương, cậu ấy là công thần. Đây là mệnh lệnh của Lữ bộ, đây là kỷ luật. Tiểu đoàn trưởng Đại Ngũ không đáng chết. Cậu ấy không đáng chết. Đây là kỷ luật. Tiểu đoàn trưởng, cậu đừng ngăn tôi. Đừng cản tôi, đừng cản tôi. Tôi nói rồi, đây là mệnh lệnh, là kỷ luật, là kỷ luật. Tiểu đoàn trưởng, không công bằng với cậu ấy.
Đại Ngũ. Anh Ngũ, anh Ngũ, anh Ngũ. Chàng. Tiểu đoàn trưởng. Chú Trung, chú cứu cha con đi. Chú cứu cha con đi, chú cứu cha con đi. Chú cứu cha con đi. Cứu cha con đi. Tú Nhi. Sau này không gọi là chú Trung nữa, gọi là cha. Được không anh Ngũ? Tú Nhi. Dập đầu với cha con đi. Cha Trung. Cha đây. Cha đây. Cha Trung, cha đây. Mau mau mau. Đại ca Tiểu đoàn trưởng Trung. Tôi đại diện Trùng Sơn Bạch Miếu Tử cầu xin cậu tha cho tham mưu trưởng được không, tôi dập đầu với cậu. Chú à, đúng vậy, tha cho tham mưu trưởng đi. Xin anh đó mau đứng dậy, mọi người đứng dậy đi. Tha cho anh ấy đi, tha cho anh ấy đi. Bà con. Dương Đại Ngũ, tôi cảm ơn mọi người. Đứa nhỏ tốt. Tôi là người của bộ đội. Giết người đền mạng, đó là điều hiển nhiên. Cầu xin các anh tha cho tham mưu trưởng đi. Đi đâu? Anh Ngũ lúc mới đến Tùng Sơn, anh là người đón tôi. Đoạn đường cuối cùng tôi tiễn anh. Cầm đầu. Có thể theo cậu đánh giặc. Thật sự rất thỏa mãn. Nếu như có kiếp sau, tôi vẫn sẽ đi theo cậu. Nhưng mà vẫn phải học văn hóa cho tốt. Sửa đổi tính tình nóng nảy của mình. Tôi thấy tên Dương Tiểu Tú hơi quê mùa. Tôi muốn bàn bạc với anh, đặt cho Tú Nhi một cái tên là Tâm Dư Tú Nhi là nhũ danh.
Tâm Dư Tâm trong Tâm Can Bảo Bối. Dư bên trái là chữ nữ, bên phải là chữ Dư trong Trao Tặng Quân Chương. Ý nghĩa rất đẹp ở cổ đại là chức danh của nữ quan. Tôi lấy tên này không phải muốn Tú Nhi sau này làm quan lớn gì. Tôi chỉ muốn con bé trở thành cô gái mới của Trung Quốc mới, tự cường tự lập, giống như cha con bé cống hiến cho quốc gia. Tâm Vương. Hay. Rất hay. Rất hay. Gọi cũng rất thân mật. Con bé này thật có phúc. Trước đây có chú Lão Hàm chăm sóc, giờ đây có cậu dỗ dành. Tôi không còn gì lo lắng nữa. Đứng đi. Tôi nên quỳ đền tội cho mẹ Tú Nhi, cho Lão Hàm, đền tội cho Nghĩa Chủng Quân Bát Lộ Quân. Tôi khiến đội ngũ mất mặt rồi, tôi là một tội nhân không? Anh là anh hùng, là anh em, vĩnh viễn đều như vậy. Kính lại. Cha ơi, cha ơi. Cha ơi, cha ơi, cha ơi, cha đừng đi. Cha ơi. Cha ơi. Cha ơi, cha ơi, cha ơi, cha, cha ở đây, cha ở đây. Cha ơi, đừng đi, cha ở đây. Cha. Cha con là người xấu sao? Phải nhớ, cha con anh ấy là người tốt. Người tốt cũng sẽ phạm sai lầm sao? Tất nhiên, người tốt cũng sẽ phạm sai lầm. Nhưng chúng ta vẫn rất thương anh ấy. Rất thương anh ấy. Tú Nhi phải nhớ cha con là một người rất tốt.
Núi Y Kỳ. Tư lệnh. Tôi mới thấy một đám người vác súng, áp giải vài xe hàng vào thôn vác súng. Ai lại không có mắt, dám bước vào địa bàn của cứu quốc quân núi Y Kỳ. Các anh em nhanh tay nhanh chân lên, để thứ không có mắt đó biết sự lợi hại của cứu quốc quân chúng ta. Có hàng thì lấy hàng, cố gắng đừng làm bị thương người dân. Nghe rõ chưa? Nghe rõ rồi. Chuẩn bị xuất phát đường. Đi. Đi. Bà con các đồng chí mau ra đây đi. Ra đây đi. Bác Lộ Quân gửi lương thực tới cho mọi người, mau lên. Bác Lộ Quân gửi lương thực tới rồi. Ra đây đi, lương thực tới rồi bà con. Mau ra đây đi. Cực khổ rồi. Cảm ơn. Cảm ơn, cứ để tôi Bác Lộ Quân cảm ơn. Lương thực tới rồi. Xin chào, có lương thực rồi. Đi theo lần này bà con vui vẻ rồi. Mau lên bà con, tới rồi, tốt quá rồi. Rất cảm ơn các anh. Rất cảm ơn các anh. Trung thôn bị cắt lương thực rồi. Đội ngũ chúng ta cứu mạng chúng tôi rồi trưởng thôn. Chúng tôi tới muộn rồi. Bà con khiến mọi người chịu khổ rồi. Bà con mọi người chịu khổ rồi. Không thể nói như vậy. Các anh cả đường trèo đèo lội suối, vất vả lắm rồi. Đảng Cộng sản tốt, Bác Lộ Quân tốt. Đảng Cộng sản vạn tuế, Bác Lộ Quân vạn tuế. Bác Lộ Quân vạn tuế. Đảng Cộng sản vạn tuế, Bác Lộ Quân vạn tuế. Đây nhường đường chút. Đây anh cũng lấy bên này đi được, còn đây nữa lấy đi. Chính là đám người đó cũng không biết từ nơi nào. Mặc kệ chúng là ai dám bước vào địa bàn của chúng ta. Bắn. Chuyện gì vậy? Nhất định là đám Tất Thối đã quay lại rồi. Tất Thối bắn cho tôi. Bắn. Xông lên. Hậu tử yểm hộ bà con rút lui rõ. Tiểu quan dẫn người chặn đánh địch rõ. Còn lại chuyển lương thực cho tôi. Đi. Là người nơi nào bắn súng chuẩn như vậy? Chuẩn. Có chuẩn tôi cũng phải bắn hắn thành tẩu ông cẩu tử. Chia ra hai đường. Cậu dẫn một đội vòng từ phía sau bao vây chúng. Được, đi thôi, đi. Bắn. Đội trưởng. Bắn cho tôi. Các người chạy không thoát. Mau đầu hàng đi qua bên kia. Đuổi theo cho tôi. Đi chạy qua kia. Bên này. Lên.
Không được nhúc nhích, không được nhúc nhích. Trói lại. Đuổi theo, đừng cho hắn chạy lên, mau. Tránh ra, hầu tử. Mau, mau, mau. Hầu tử, cố lên cho tôi không muốn nợ cậu một mạng. Bọn chúng trốn ở góc chết. Hắn có thể bắn ta, nhưng ta không thể bắn hắn. Cái này thì dễ. Dẫn hắn qua đây rõ, đứng lên đi, đi. Người bên trong, nghe đây cho tôi. Bắn qua đây, nhắm cho chuẩn, đừng bắn trượt. Chỉ huy mau nổ súng, mặc kệ tôi. Nổ súng đi. Đừng bắn trượt, tiểu quan đồ khốn. Chỉ huy mau nổ súng. Tôi cho anh một cơ hội. Nếu muốn sống, bỏ súng xuống rồi ra đây. Tôi đếm đến 3, 1. 2 tấc thối. Đứng lên. Đi từ từ qua đây. Đi thẳng. Chỉ huy, anh hồ đồ rồi. À, muốn chết thì cùng chết. Còn có nghĩa khí, bớt nói nhảm. Muốn giết thì giết. Tiểu đoàn Tùng Sơn Bát Lộ Quân sẽ không bỏ qua cho các người. Giết bọn chúng, lấy đầu chúng tới lễ cho anh em đã chết. Khoan đã. Các anh thật sự là tiểu đoàn Tùng Sơn Bát Lộ Quân. Đừng nói nhiều. Muốn giết thì giết, nói nhiều vậy làm gì? Thổ phỉ. Đừng trợn mắt với tôi. Ông đây trước giờ không giết người già yếu bị thương, càng không giết đối thủ của giặc. Không được động. Còn rất có khí phách. Anh ta như vậy rồi, tôi còn có thể làm gì anh ta? Trúng ngực. Đừng gấp, thở chậm thôi để máu chảy chậm lại. Có lẽ sẽ giữ được mạng của anh. Trở về nói trưởng quan các anh. Cứu quốc quân núi Y Kỳ, chúng tôi là đội ngũ kháng Nhật. Tôi kính trọng Bát Lộ Quân các anh đánh giặc. Nhưng núi Y Kỳ này là nơi của cứu quốc quân kháng Nhật núi Y Kỳ. Bát Lộ Quân các anh đừng xen vào, còn dám vượt biên giới. Đừng trách Đại Mạc Tử tôi không nể mặt. Không khoan bỏ qua vậy à? Bọn chúng giết rất nhiều anh em của chúng ta, có thể bỏ qua sao? Không thể. Đánh trận chính là đặt cược tính mạng. Không phải anh giết tôi thì là tôi giết anh. Đao đấu đao, súng đấu súng. Để người khác giết mình là tay nghề yếu. Nhưng chúng ta nhưng cái gì? Cũng không phải giặc đều là đội ngũ kháng Nhật. Bớt chết một người thì bớt một người đầu bạc, tiễn người đầu xanh, thêm một người đánh giặc.